một thí nghiệm nhỏ. Tôi muốn bạn tưởng tượng mình đang đứng trên một cánh đồng rộng lớn. Trước mặt bạn là một đường thẳng kéo dài đến tận chân trời. Đó là thời gian. Mỗi bước chân tương đương 1 năm. Bạn bước lùi lại 1 bước, 10 bước, 100 bước. Bạn vừa quay về năm 1926. Charlie Chaplin vẫn còn sống. Việt Nam vẫn đang dưới ách thuộc địa. Máy bay vẫn là một điều kỳ diệu. Và bạn tiếp tục bước lùi. Thêm 100 năm nữa. Thêm 200 năm. Bây giờ là thế kỷ 18. Napoleon chưa xuất hiện. Nước Mỹ còn chưa thành lập. Những bản giao hưởng của Mozart còn chưa được viết lên. Bạn tiếp tục lùi lại 1.000 bước, 2.000 bước. Bạn đã đi xa đến mức toàn bộ lịch sử hiện đại biến mất. Không còn điện, không còn động cơ, không còn internet, không còn thành phố chọc trời nữa. Chỉ còn những nền văn minh cổ đại. Bạn vẫn chưa đi đủ xa. Bởi hôm nay chúng ta sẽ gặp những sinh vật mà đối với chúng, toàn bộ lịch sử nhân loại chỉ giống như một buổi chiều ngắn ngủi. Bây giờ hãy cùng tôi lùi tiếp về phía sau một chút. Khoảng năm 2800 trước công nguyên, Đức Phật chưa ra đời, Chúa Giêsu chưa ra đời, nhà tiên tri Mohammed cũng chưa ra đời. Lúc đó đế quốc La Mã chưa tồn tại, Athens chưa trở thành trung tâm của tri thức, Khổng Tử chưa xuất hiện. Tại một vùng núi khô cằn ở nơi ngày nay là California, Hoa Kỳ, một hạt giống nhỏ bắt đầu nảy mầm. Nó không biết rằng mình sẽ trở thành một trong những sinh vật già nhất từng được biết đến. Nó chỉ đơn giản lớn lên. Mùa đông đến, nó sống sót. Mùa hè đến, nó sống sót. Một thế kỷ trôi qua, rồi 2 thế kỷ, rồi 3 thế kỷ, rồi 1.000 năm. Trong lúc đó, nhân loại đang bận rộn tạo ra lịch sử. Các vị vua xuất hiện rồi biến mất. Các tôn giáo hình thành. Các triết gia tranh luận với nhau. Các chiến binh thì chinh phục thế giới. Nhưng cây thông ấy vẫn đứng đó, lặng lẽ, giống như một nhân chứng không bao giờ phát biểu. Ngày nay chúng ta gọi nó là Methuselah, một cây thông Bristol Corn Pine, tuổi gần 5.000 năm. 5.000 năm, con số ấy lớn đến mức não người từ chối xử lý. Vì vậy, hãy đổi sang một cách khác. Khi cây này còn là một mầm non, thì toàn bộ lịch sử Kitô giáo vẫn còn ở tương lai. Toàn bộ lịch sử Hồi giáo vẫn còn ở tương lai. Phần lớn lịch sử Trung Hoa được ghi chép vẫn còn ở tương lai. Gần như tất cả những gì bạn từng học trong sách lịch sử đều xảy ra sau khi cái cây ấy đã bắt đầu sống. Và hiện tại Methuselah vẫn tiếp tục sống. Bạn có thể tìm thấy ảnh của nó như trong podcast này. Bạn có thể nhìn thấy những người họ hàng của nó. Nhưng bạn gần như không thể biết chính xác đâu là Methuselah. Sau gần 5.000 năm tồn tại, cây cổ thụ ấy vẫn ẩn mình giữa hàng ngàn cây khác trên sườn núi California. Có lẽ đó là cách tốt nhất để sống lâu. Đừng quá nổi tiếng. Nếu cây cối là những nhà hiền triết của đất liền, thì biển cả cũng có những lão già của riêng nó. Dưới làn nước lạnh giá quanh Greenland tồn tại một loài cá mập kỳ lạ. Nó không nhanh, không hung hãn, không ấn tượng. Thực ra nó còn bơi chậm đến mức khiến nhiều người thất vọng. Nhưng rồi khoa học phát hiện một bí mật. Một số cá thể có thể sống hơn 4 thế kỷ, 400 năm.
Để dễ hình dung, con cá mập này có thể bơi dưới đại dương khi Galilei lần đầu tiên nhìn lên bầu trời bằng kính thiên văn, khi Shakespeare đang viết Hamlet, khi những thương nhân đầu tiên bắt đầu vượt đại dương trên những con tàu buồm. Nó đã sống qua sự ra đời của điện, qua 2 cuộc thế chiến, qua thời đại hạt nhân, qua Internet và điện thoại thông minh, rồi trí tuệ nhân tạo. Trong khi đó, nó vẫn tiếp tục bơi chậm và chậm hơn nữa. Như thể nó biết điều mà chúng ta không biết, rằng đôi khi bí quyết để đi xa không phải là chạy thật nhanh, mà là không bao giờ dừng lại. Nhưng tất cả những điều đó vẫn chưa phải thứ kỳ lạ nhất, bởi đâu đó trong đại dương tồn tại một sinh vật gần như đã phá vỡ luật chơi, một con sứa nhỏ, nhỏ đến mức bạn có thể bỏ qua nó nếu nhìn thấy. Tên của nó là Turritopsis dogdii. Khi hầu hết sinh vật già đi thì nó quay ngược lại, giống như một cuốn phim chạy lùi, giống như một ông lão trở thành đứa trẻ, giống như thời gian đột nhiên đảo chiều. Trong thần thoại, con người luôn mơ về tuổi trẻ vĩnh cửu. Các vị hoàng đế đã tiêu tốn tài sản khổng lồ để tìm kiếm nó. Các nhà giả kim đã dành cả đời để theo đuổi nó. Nhưng tự nhiên lại trao món quà ấy cho một con sứa. Không phải nhà vua, không phải thiên tài, cũng không phải chiến binh. Chỉ là một sinh vật bé nhỏ trôi nổi theo dòng nước. Tự nhiên rõ ràng không quan tâm lắm đến cái tôi của loài người. Bây giờ chúng ta sẽ lùi xa hơn nữa, xa đến mức những tôn giáo lớn chưa xuất hiện, xa đến mức các kim tự tháp chưa tồn tại, xa đến mức chưa có thành phố, chưa có chữ viết. Khoảng 10.000 năm trước, băng hà cuối cùng vừa kết thúc. Con người vẫn chủ yếu săn bắt và hái lượm. Một sinh vật bắt đầu phát triển. Ngày nay chúng ta gọi nó là Pando. Thoạt nhìn nó giống một khu rừng, nhưng thực chất đó là một cơ thể duy nhất. Hàng chục nghìn thân cây, một bộ rễ, một sự sống. Có lẽ điều đáng kinh ngạc nhất không phải tuổi của Pando, mà là góc nhìn của nó về chúng ta. Hãy tưởng tượng bạn sống lâu đến mức thấy cả nền văn minh xuất hiện, thấy các quốc gia ra đời, thấy ngôn ngữ thay đổi, và thấy con người từ những ngọn giáo bằng đá chuyển sang tàu vũ trụ. Đó chính là khoảng thời gian mà Pando đã tồn tại, 10.000 năm. Có một điều thú vị, sau tất cả những sinh vật sống lâu nhất mà chúng ta biết, không sinh vật nào dành thời gian để chinh phục thế giới, không sinh vật nào xây dựng đế chế, không sinh vật nào tích lũy của cải, cũng không sinh vật nào trở thành huyền thoại trong mắt của đồng loại nó. Chúng chỉ tồn tại, kiên trì, thích nghi và tiếp tục sống. Trong khi đó con người lại luôn vội vã. Chúng ta chạy đua với thời gian, sợ tuổi già, sợ cái chết và sợ những ngày tháng trôi qua. Nhưng có lẽ bài học lớn nhất từ những sinh vật cổ xưa này là thời gian không phải kẻ thù. Nó chỉ là dòng sông mà mọi sinh vật đều đang trôi trên đó. Một số sinh vật đi được vài ngày, một số đi được vài thế kỷ, một số đi được hàng thiên niên kỷ. Nhưng cuối cùng, điều kỳ diệu không nằm ở việc sống bao lâu, mà nằm ở việc được tồn tại, được thấy bình minh và cảm nhận thế giới, được là một phần của câu chuyện vĩ đại mang tên sự sống. Và nếu toàn bộ lịch sử nhân loại chỉ là một cái chớp mắt đối với những sinh vật ấy, thì có lẽ cuộc đời của mỗi chúng ta cũng đáng để trân trọng hơn một chút. Bởi cái chớp mắt nào rồi cũng kết thúc. Chỉ có thời gian
là tiếp tục trôi. Một ngày nào đó, cây cổ thụ sẽ ngã xuống, cá mập Greenland sẽ chết. Ngay cả những loài đã tồn tại hàng trăm triệu năm cũng không tồn tại mãi mãi. Nhưng trong khoảng thời gian ngắn ngủi được trao cho mình, chúng đã làm được điều kỳ diệu nhất. Chúng đã tồn tại. Điều đó đã đủ phi thường rồi.